Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Khoảng 800 quả trứng Bắc Thảo và trứng vịt muối đã bị cảnh sát nước Ý tịch thu từ hai nhà hàng món Trung Hoa ở thành phố Sicily. Theo như trang South China Morning Post, chủ hai nhà hàng món Hoa ở thành phố Sicily nước Ý đã bị cảnh sát Ý tịch thu hơn 800 quả trứng Bắc Thảo và trứng vịt muối hồi đầu tháng 4. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được biết, những quả trứng này được cho là vi phạm luật nhập khẩu của Liên minh châu Âu. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đặc sản nghìn năm trứng Bắc Thảo bị cảnh sát tịch thu tại Ý. Tin tức này ngay khi vừa tung ra đã khiến cộng đồng mạng Trung Quốc nói riêng và người châu Á nói chung cảm thấy bất bình, bởi vì trứng Bắc Thảo là một đặc sản nghìn năm, làm sao mà chúng lại không an toàn cho con người tiêu thụ được. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số người khác thì lắc đầu trước sự khác biệt về văn hóa. Một vài cá nhân khác lại cho rằng nên tôn trọng sự khác biệt giữa luật pháp các nước. Trứng Bắc Thảo cũng như một số đặc sản châu Á khác thường không đạt chuẩn an toàn sức khỏe của những quốc gia châu Âu nên việc nhập khẩu và phục vụ chúng ở đây vốn không được hoan nghênh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phản ứng chung của nhiều người nước ngoài khi ăn thử trứng Bắc Thảo. Theo trang Netsat, đây không phải là lần đầu tiên trứng Bắc Thảo bị nghi kỵ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo như bản báo cáo, đặc sản nghìn năm Trung Hoa này từng xuất hiện trong bảo tàng là những món ăn kinh dị nhất thế giới của Thụy Điển cùng nhiều món khác như đậu hũ và trứng vịt lộn. Thậm chí, vào năm 2011, đài CNN còn bầu chọn trứng Bắc Thảo là món ăn khiến người khác e sợ nhất của năm. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặt khác, cũng có một thời mà việc ăn trứng Bắc Thảo được xem như một thử thách trong cộng đồng người nước ngoài, khi mà nhiều người phương Tây đã quay các video phản ứng khi ăn trứng Bắc Thảo và đổi lại nhiều lượt tương tác trên mạng, mà hầu hết là phản ứng tiêu cực. Trong khi người phương Tây còn e dè, trứng Bắc Thảo trong lòng người châu Á lại là món ăn hấp dẫn. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Người ta có thể ăn trứng Bắc Thảo và trứng vịt muối cùng cháo trắng hoặc ăn như một món khai vị. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trứng Bắc Thảo với lòng trắng như thạch và phần lòng đỏ có mùi ngai ngái, ấm ẩm và đậm vị đặc trưng có thể không thu hút người khác ngay từ cái nhìn đầu tiên, nhưng ai đã nếm được vị ngon của nó thì sẽ rất yêu thích món ăn này. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trứng Bắc Thảo là món ăn được nhiều nước châu Á yêu thích. Trứng Bắc Thảo là một món ăn có bề dài lịch sử, được phát hiện từ thời nhà Minh 1268 đến 1644, khi một người xưa vô tình tìm được một quả trứng bị chôn trong bùn trong một thời gian dài. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi nếm thử, người này quyết định thay đổi công thức một chút để tạo ra món ăn nghìn năm gây mâu thuẫn bậc nhất ngày nay. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, dù thế nào thì có lẽ chúng ta vẫn nên khuyến khích các bạn bè quốc tế thưởng thức món ăn này ở quê nhà của chúng hơn là ở xứ sở khác. Dù sao, nước Ý cũng nổi tiếng với món phô mai giòi casu mặc dù mà ngoại trừ người Ý ra thì chắc chắn cũng bị cấm tiệt ở nhiều nước khác trên thế giới. Thực ra, chính món này cũng thuộc dạng trái phép ở Ý đấy. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Có lẽ, không phải vì người phương Tây kỳ thị hoặc không biết thưởng thức, chỉ là có những món ăn chỉ nên được thưởng thức trên thổ nhưỡng của chúng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nguồn: Netsat, South China Morning Post.